Trong đấu phá thương khung, sau cuộc chiến với Hàn Phong và đánh bại tên kia, Tiêu Viêm đã bị dị hỏa truy đuổi rất ráo riết. Tới cuối cùng, khi bị dị hỏa đánh trúng, dưới tình trạng sức cùng lực kiệt, Tiêu Viêm đã ngay lập tức ngất đi và rơi xuống miệng con hỏa mãng. Sau đó, anh ấy cũng liền rơi vào biển dung nham nơi dị hỏa sinh ra. Có thể nói, hỏa diễm ở nơi này là cực kỳ kinh khủng. Nếu không có Dực lão cùng Cốt Linh lãnh hỏa bảo vệ, Tiêu Viêm đã sớm bỏ mạng mất rồi. Tuy vậy, ông cũng chỉ duy trì được một đoạn thời gian mà thôi. Cuối cùng, vì bảo vệ Tiêu Viêm mà linh hồn Dực lão lại một lần nữa rơi vào trạng thái ngủ say. Lúc này, chỉ còn mình Tiêu Viêm cố gắng chống chọi với dị hỏa. Và trải qua thời gian, nam nhân kia cũng dần quen với dị hỏa, và trong thời gian anh ấy còn tỉnh táo, Thôn Thiên Mãng lại đột nhiên xuất hiện. Tuy vậy, vì bị dị hỏa thiêu đốt, thế nên linh hồn Thôn Thiên Mãng rất nhanh đã bị suy yếu. Bởi vậy, Mị Đỗ Toa đã giành được chiến thắng và đi ra bên ngoài. Lúc này đây, biết mình đang bị dị hỏa luyện hóa, nàng vô cùng bực tức với tên kia. Tuy vậy, dị hỏa ở đây quá mạnh, nàng cũng không thể làm gì. Cuối cùng, sau một cuộc chiến đấu, rốt cuộc hai người cũng bị kiệt sức. Vì vậy, họ lại một lần nữa rơi vào hôn mê. Còn nạp giới chứa đựng dược liệu của Tiêu Viêm, nó bị dị hỏa thiêu đốt quá mạnh, thế nên rất nhanh đã bị nổ tung. Bởi vậy, dược liệu cũng nhanh chóng bị hòa tan hoàn toàn. Và trong đống dược liệu này lại có một viên địa linh đan. Sau khi hòa tan, nó liền bị cơ thể Tiêu Viêm hấp thu toàn bộ. Cũng bởi vậy, nó liền cải tạo lại xương cốt cho Tiêu Viêm, giúp thân thể anh ấy ngày càng cứng cỏi. Trải qua thời gian, không biết bao lâu Tiêu Viêm mới tỉnh lại, thế nhưng anh ấy đột nhiên phát hiện dị hỏa đã không thể làm ảnh hưởng tới mình. Tuy nhiên, đấu khí trong người lại khô cạn. Bởi vậy, anh ấy rất hoảng sợ, ký ức về tên phế vật năm xưa lại hiện lên một lần nữa. Thế nhưng, sau khi bình tĩnh lại, Tiêu Viêm bắt đầu vận lực trong cơ thể. Nương theo đó, ở sâu trong cơ thể anh ấy, một luồng năng lượng khổng lồ bạo phát, thân thể bay lên không trung, Tiêu Viêm cất tiếng gầm vang, hai cánh sau lưng cũng liền xuất hiện, tỏa ra hơi thở cực kỳ cuồng bạo. Quả nhiên, sau khi ngất đi và được dược liệu tầm bổ, Tiêu Viêm đã đạt được chỗ tốt khi đột phá liềm mấy tinh và tấn giai cấp bậc đấu vương cường giả. Ở gần đó, chứng kiến chuyện này, bản thể Vẫn Lạc Tâm Viêm như con rắn nhỏ, nó mau chóng tới gần, sau đó ngưng tụ hỏa diễm nóng rực tấn công Tiêu Viêm. Thế nhưng, Tiêu Viêm bây giờ đã quá quen với hỏa diễm, bởi vậy rất nhanh anh ấy đã liều phản công và truy đuổi dị hỏa. Có thể nói, thân pháp của Tiêu Viêm lúc này vô cùng kinh khủng, với tốc độ nhanh như chớp ấy, rất nhanh bản thể Vẫn Lạc Tâm Viêm đã bị anh ấy bắt lại. Sau đó, trở lại vị trí cũ, anh ấy liền tiến hành quá trình luyện hóa dị hỏa. Nương theo đó, trên tay Tiêu Viêm, bản thể dị hỏa đã bị bao phủ bởi màu xanh kỳ dị. Trải qua một đoạn thời gian, rốt cuộc Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng bị khống chế, sau đó dần dần đi vào bên trong cơ thể của anh ấy. Nương theo đó, Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng chậm rãi tiến vào trong kinh mạch và dựa theo lộ tuyến của công pháp phần quyết dần dần tiến tới. Thế nhưng, ngay khi đi vào, nó cùng Thanh Liên Địa Tâm Hỏa lại phát sinh tình huống bài xích. Cũng bởi vậy, ở trung tâm của phần quyết công pháp, một vụ nổ đã liền xảy ra. Nương theo đó, cơ thể của Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện cảm giác đau đớn vô cùng. Tuy nhiên, cũng như lần trước, dù cho dị hỏa chống trả mãnh liệt thế nào, nam nhân kia cũng không lùi bước. Cuối cùng, anh ấy cũng đặt được dị hỏa vào trung tâm của nơi của phần quyết công pháp, nên theo đó, nơi đây cũng sáng bừng lên. Còn Tiêu Viêm, anh ấy là một lần nữa ngất đi, thế nhưng trong lúc đó, dị hỏa lại vẫn đang từ từ dung nhập lại. Trải qua thời gian, rốt cuộc, hai ngọn hỏa diễm kia cũng dần dần dung nhập vào nhau và tạo nên một ngọn dị hỏa mới có màu xanh vàng vô cùng quỷ dị. Đến khi tỉnh lại, Tiêu Viêm cảm nhận được luồng dị hỏa mới được sinh ra trong cơ thể, anh ấy vô cùng vui sướng. Cuối cùng, bản thân mình cũng thành công dung nhập hai loại dị hỏa. Thế nhưng, sau đó, cơ thể anh ấy lại trở nên nóng bừng, một loại cảm giác hừng hực khí thế như kiến đốt làm trong người anh ấy liền gian lên. Bất chợt, anh ấy nhận ra tác dụng phụ mà sư phụ nói lại chính là như thế này, nó chẳng khác nào xuân dược lần trước. Cũng bởi vậy, nhìn nữ nhân bên cạnh, anh ấy lập tức lao tới. Bởi vậy, linh hồn nữ nhân kia cảm giác được nguy hiểm cũng liền tỉnh giấc. Tuy nhiên, vì mới dung nhập linh hồn với Thôn Thiên Mãng, thế nên lúc này nàng rất yếu ớt. Bởi vậy, trước Tiêu Viêm đang lao tới, nàng cũng không thể làm gì. Cuối cùng, nàng chỉ đành lòng nằm gọn trong bàn tay nam nhân kia và bị hắn nhấc bổng đi. Sau đó, một nam một nữ, hai người mãnh liệt liền hòa vào nhau trong dòng dung nham nóng cháy. Cứ thế một cảnh tượng mạnh bạo hiện lên. Có thể nói, cảnh tượng này là vô cùng kích thích. Và liệu rằng tiếp theo đây, Tiêu Viêm cùng với nữ nhân kia sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại!